Không nghiêm con, bên khóc, ở bên con khóc bây giờ tập làm rồi. Thế để đi nha. Tiếp vào tiếp. Giờ coi cho căng. Cao không cá sẽ trần đây máu. Rồi đi không đi xin làm á, đi làm. Muối của anh hả? Ôi, con ăn mà nam nè. Ba. Rồi, dạ. Đây được lắm. Hai mươi.